Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách mà mình làm bánh bao nhân thịt kiểu truyền thống nè. Vỏ bánh thì trắng, bông và xốp mềm. Dù là mình để cả ngày luôn, bánh vẫn xốp chứ nó không có bị cứng và không hề bị khô luôn. Cách làm thì đơn giản, bánh thì ngon. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Mình dùng ở đây là cái gói bột Hoa Ngọc Lan, bột mì cao cấp thì các bạn mua trong phần mô tả video kênh mình nha. Bên đây là mình có 3 muỗng canh đường, thêm chút muối. Men thì mình dùng ở đây là 6 gram men khô, loại men làm bánh mì. Men không có cần kích hoạt thì mình dùng loại này. Thêm dầu ăn nữa nè. Bên đây là 300 ml sữa tươi ha, mình dùng gói sữa cái pha thêm nước nóng cho đủ 300 ml. Rồi bây giờ cho đường vào trong thau, thêm muối vô. Các bạn sẽ cho hết cái phần sữa ấm vô đây. Mình pha như vậy thì sữa của mình nó sẽ ấm ấm á, thì mình cho men vào mình kích hoạt bột nó sẽ nhanh nở hơn á. Men này các bạn lường muỗng cà phê lưng là mình dùng 2 muỗng ha, là 6 gram. 500 gram bột thì mình dùng từ 5 gram cho đến 6 gram men là vừa nha. Cái bột mì nếu mà các bạn không mua được cái hiệu này thì mình dùng cái bột mì hoa hồng hoặc là bột mì đa dụng cũng được, nhưng mà phải thêm chút xíu bột bắp vô để cho vỏ bánh nó mềm hơn. Và tuy nhiên cái bột mì đa dụng thì nó sẽ hơi vàng vàng cái vỏ bánh một chút nha. Cái loại bột mì cao cấp này thì vỏ bánh của mình nó bông và nó xốp ngon lắm. Trộn đều xong thì mình thấy bột nó phủ hết sữa vậy nè. Rồi mình thêm vào muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha, nhồi cho khối bột của mình nó dẻo lại. Mình dùng sữa tươi là cũng giúp cho vỏ bột nó mềm và nó trắng. Còn các bạn dùng nước lọc cũng được nữa. Đây, mình nhồi mình gặp bột chút xíu thì mình thấy khối bột nó sẽ dẻo và nó mịn vậy nè. Nó hơi mềm mềm ha. Rồi bây giờ sẽ thoa lên trên cái mặt bột chút xíu dầu ăn để cho nó mềm bóng. Rồi đậy kính mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ. Phần nhân thì mình có cái củ sắn gọt sạch vỏ, một cái củ hành tây luôn, thêm một ít hành lá và ngò rí nữa cho nhân của mình nó thơm ngon. 400 gram thịt nạc vai heo mình xay ra sẵn. Nấm mèo đen ngâm nở một tay lớn. Xắt cái phần hành tây ra. Hành tây này mình xắt xong cái cho vào trong khói mình xay cho nó nhanh. Củ sắn cũng vậy luôn. Còn nếu các bạn không xay thì xắt thật là nhuyễn nha, chứ không thôi là nó to à. Xắt cái phần hành lá ngò để chút nữa mình trộn vào nhân có ngò rí nó thơm. Rồi mình dùng cái cối này để xay ha. Cối này thì các bạn mua ở trong kênh mình luôn nha. Mình thấy có 100 mấy mà xài mấy năm luôn không có hư. Mình sẽ xay chút xíu cho nó nhuyễn ra, rồi chút mình vắt nước. Mình vắt cái phần hành tây trước, sau đó thì mình vắt tới cái phần củ sắn luôn. Vắt hết cho nó khô nha. Rồi hãy cho vào trong thau để trộn nhân, chứ nó không khô lặng chút nó nhân nó bị rời ra, nó không có dính á. Nấm mèo mình cũng xay luôn á. Phần thịt nãy có rửa nên mình để cho nó thật là ráo nước luôn. Rồi thêm vào muỗng canh hành phi, hành lá và ngò cho vô luôn. Nêm vào trong đây một muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, tiêu xay, cùng với một muỗng canh dầu hào cho nhân nó thơm ngon đậm đà. Mình kết hợp một muỗng cà phê rượu mai quế lộ nha. Nếu mà các bạn không có thì mình bỏ qua. Có thì phần nhân nó sẽ thơm, nó đậm đà cái vị truyền thống hơn á. Mình bóp cho thật là đều gia vị thì phần nhân của mình nó sẽ dính lại chứ nó không có bị tơi rời. Vậy là nhân nó ngon nè. Trứng cút mình luộc sẵn rồi lột sạch phần vỏ. Bây giờ mình sẽ gói nhân luôn. Cái phần nhân này là mình chia ra làm 10 bánh. Mỗi một cái bánh thì mình dùng 2 cái trứng cút túm đều lại. Ở trong kênh mình nó có bán thêm các sản phẩm nhà bếp và đồ gia dụng á. Mời các bạn bấm vào ảnh kênh rồi chuyển đến cửa hàng xem và lựa chọn, nếu mà giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình nha.
Xong rồi mình để qua một bên ha, làm lần lượt. Rồi bây giờ sẽ đem phần nhân này đi hấp trước. Nhân các bạn vo sẵn vậy nè, mình hấp khoảng 10 phút lửa cao là được rồi, cho nó chín. Mình có dùng thêm lạp xưởng nè. Lạp xưởng này là mình dùng cái loại lạp xưởng khô, cái loại mà lạp xưởng mai quế lộ á. Quay trở lại phần nhân mình hấp 10 phút là được rồi. Bây giờ tắt bếp luôn rồi để ra ngoài cho nó nguội. Bột nãy giờ mình ủ là đủ 1,5 tiếng đồng hồ. Các bạn thấy cái thau bột nó sẽ nở lên gấp đôi nha, thì bột của mình nó mới đạt. Còn nếu mà nó chưa nở gấp đôi thì các bạn cứ ủ tiếp, tại nhiều khi cái thời tiết nó hơi mát nên là bột nó cũng lâu nở. Mình sẽ dàn nó ra rồi cái phủ chút xíu bột áo nhồi sơ lại khoảng 5 phút nha, để cho cái phần da bột ở bên ngoài nó láng mịn thì cái bánh bao nó mới ngon. Chia cái cục bột này ra làm 10 phần. Tại vì mình gói hôm nay là 10 cái bánh, là bánh cũng lớn nha. Còn nếu mà các bạn thích nhỏ nhỏ thì mình chia 12 cái phần bột cũng được nữa. Mỗi một cái viên bột thì mình sẽ lấy chút xíu bột áo, mình lặn từ bên ngoài vào trong vậy nè. Bột này là mình làm bánh nó mềm ẩm nên là làm nó cũng dễ lắm. Làm xong hết rồi thì mỗi một cái viên bột các bạn phủ chút xíu bột khô, rồi cái mình cán nha, cán sơ qua một lần. Cái bước đầu này cán thì bột nó sẽ hơi co con chút xíu, thì các bạn cứ cán hết qua một lần đi. Xong rồi cái cục bột đầu tiên mình sẽ lấy mình cán trở lại một cái nữa, sẽ cán cái mép xung quanh cho nó mỏng thì mình gói nhân cái bánh nó mới đều. Chỉ cần cán 2 lần thôi, một lần là cán sơ qua, lần thứ hai này là mình cán xong là mình gói nhân luôn. Lấy cái viên nhân nè, nhân các bạn hấp trước thì nó đã chín sẵn rồi và nó không có bị tơi rời nữa. Cho miếng lạp xưởng lên. Bây giờ các bạn sẽ gấp cái mép ha. Mình gấp những cái mép giống y hệt vậy nè, thì ra cái múi bánh bao của mình nó sẽ đẹp một chút nữa hấp ra nó bung cánh. Cuối cùng là mình chốt cái mối lại, các bạn túm cho nó chặt nha, thì hấp nó không có bị bung mép. Vậy là xong rồi đó. Làm thêm một cái cho các bạn xem kỹ hơn. Bột của mình cán mỏng, cái mép thì gói nó dễ lắm. Và nhớ là phải chốt cái mối cuối cùng vậy nè. Rồi, vậy là đã xong. Lót ở bên dưới là miếng giấy nến chống dính. 10 cái bánh bao đã làm xong. Thì trong thời gian mà các bạn gói bánh thì cái đợt bánh đầu tiên mà mình đã gói bây giờ khoảng 10 phút rồi đó, là bánh này nó đã nở rồi. Mình thấy cái múi bánh nó sẽ hơi nở ra vậy nè, nó có cái độ đàn hồi Vậy là cái đợt bánh đầu tiên này mình sẽ lấy mình đem hấp trước nha. Nhớ là bắt sẵn nồi nước sôi. Đối với bánh bao là mình phải hấp từ nước sôi thì bánh nó mới nở đều và nó không có bị chai. Mình sẽ chia ra làm 2 lần để hấp. Mình hấp ở mức lửa trên trung bình ha. Rồi các bạn hấp và hấp 10 phút. Đúng 10 phút là mình tắt bếp, sau đó mở nắp nhẹ ra. Bánh nó sẽ không sốc nhiệt. Đây, bánh nở bùng, trắng tinh và láng bóng luôn. Mình sẽ lấy bánh ra, sau đó thì mình hấp thêm 4 cái bánh còn lại nữa. Cái nào cũng trắng và nở nhẹ tay lắm. Xốp mềm lắm các bạn. Nhìn cái cánh nó nở bung nhìn đẹp quá ha. Làm theo kiểu này đi bảo đảm các bạn nhìn cái bánh bao ghiền luôn á. Và đây cũng là cái cách để mình làm bánh bao bán luôn ha. Nếu mà bạn nào muốn làm bán thì cứ áp dụng. Đây, bánh nở bùng xốp. Phần nhân thì nó gọn gàng, nó không có bị bể ra nè. Có lạp xưởng, có trứng cút nữa. Thơm phức luôn á. Bột ngon lắm các bạn, gia vị nêm cũng vừa miệng lắm. Đợt bánh thứ hai mình tắt bếp luôn. 4 cái bánh còn lại nè. Nhớ là cái nào mà các bạn gói trước thì mình sẽ đem mình hấp trước nha. Thì thời gian mà mình gói vừa xong là mình hấp được rồi.
Có thể là khoảng 10 phút á, gói xong là khoảng 10 phút luôn. Bánh nở nhìn rất là thích luôn á, trắng dữ lắm các bạn. Mình dùng cái loại bột mì này á, là bánh nó trắng tinh nè, và nó mềm nữa, kết hợp với sữa tươi nữa, giúp cái vỏ bột nó thơm. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.